ngày 6 tháng 5 năm 2022 thêm 3.819 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 6 tháng 5 của Bộ Y tế cho biết có 3.819 ca mắc COVID-19 tại 56 tỉnh, thành, giảm gần 500 ca so với hôm qua. Cả nước có 480 ca COVID-19 nặng đang điều trị, hơn 1,7 triệu liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm cho trẻ từ 5 dưới 12 tuổi. Tính từ 16 giờ ngày 5 tháng 5 đến 16 giờ ngày 6 tháng 5. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.819 ca nhiễm mới, trong đó không ca nhập cảnh và 3.819 ca ghi nhận trong nước, giảm 486 ca so với ngày trước đó tại 56 tỉnh. Thành phố có 2.706 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 673, Phú Thọ 292, Vĩnh Phúc 203, Bắc Ninh 174, Tuyên Quang 163, Nghệ An 145, Quảng Bình 129. Quảng Ninh 123, Bắc Giang 122, Nam Định 113, Yên Bái 107, Bắc Cạn 101, Lào Cai 94, Đà Nẵng 87, Hải Dương 79, Ninh Bình 77, Đắk Nông 73, Sơn La 69, Hà Nam 68, Thái Bình 65. Lạng Sơn 61, Thái Nguyên 59, Cao Bằng 54, Thành phố Hồ Chí Minh 47, Bình Phước 47, Hải Phòng 46, Hưng Yên 44, Hòa Bình 44, Hà Giang 41, Quảng Trị 41, Hà Tĩnh 39, Điện Biên 36. Thanh Hóa 34, Bà Rịa Vũng Tàu 32, Quảng Ngãi 30, Bình Định 25, Lai Châu 22, Bình Dương 18, Tây Ninh 18, Bình Thuận 16, Bến Tre 16, Long An 13, Vĩnh Long 13, Khánh Hòa 11. Thừa Thiên Huế 10, Phú Yên 9, Quảng Nam 9, Bạc Liêu 6, Kiên Giang 5, Trà Vinh 4, Đồng Nai 3, Cà Mau 3, Đồng Tháp 2, Hậu Giang 2, An Giang 1, Cần Thơ 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Phú Thọ trừ 147, Lâm Đồng trừ 87, Vĩnh Phúc trừ 70. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Quảng Bình cộng 48, Đắk Nông cộng 35, Nghệ An cộng 28. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 3.696 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.670.570 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 107.840 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.662.820 ca, trong đó có 9.313.420 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.590.463, Thành phố Hồ Chí Minh 608.660, Nghệ An 482.350, Bắc Giang 385.581, Bình Dương 383.496. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 1.817 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.316.237 ca, thở oxy qua mặt nạ 380 ca, thở oxy dòng cao SFNC 50 ca, thở máy không xâm lấn 11 ca, thở máy xâm lấn 37 ca, ECMO 2 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 5 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 6 tháng 5 ghi nhận 6 ca tử vong tại Bà Rịa Vũng Tàu, 5 ca trong 3 ngày, Đồng Nai 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 2 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.055 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 5 tháng 5 có 191.452 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 215.350.776 liều, trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 196.263.356 liều, mũi 1 là 71.462.115 liều, mũi 2 là 68.651.401 liều. Mũi 3 là 1.505.953 liều, mũi bổ sung là 15.320.992 liều, mũi nhắc lại là 39.322.895 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.380.923 liều, mũi 1 là 8.909.387 liều, mũi 2 là 8.471.536 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 dưới tuổi là 1.706.497 liều, mũi 1.